Xin chào tất cả quý anh chị, hôm nay bên Khanh chào đón chiếc Volkswagen Veloren, một trong những chiếc xe MPV gia đình và đang là sự lựa chọn nhiều của các anh chị đang cân nhắc giữa Carnival nhưng mà lại muốn một cái dòng xe cao cấp hơn. Rồi, hôm nay thì nhân dịp cái chiếc Veloren này vào bên Khanh phủ chống đinh vỏ xe thì Khanh sẽ chia sẻ cho nhà mình hệ thống treo của chiếc Veloren này để quý anh chị có thể có những cái góc nhìn ở phần gầm xe, những chi tiết mà quý anh chị không bao giờ nhìn đến trong quá trình chúng ta chọn, ngoài cái việc chúng ta chọn giá, chọn option, chọn mẫu mã. Rồi, chiếc này thì đang phủ chống đinh vỏ xe thì bên Khanh sẽ có hai sự lựa chọn cho nhà mình ở công nghệ phủ chống đinh vỏ xe. Đầu tiên là bên Khanh sẽ có công nghệ dán xốp chống đinh Harston. Đây là một loại xốp được gia công sẵn từ nhà máy và chỉ việc dán vào thôi thì nó sẽ có tác dụng là chịu được những cái đinh nhẹ dưới 3 ly. Và độ bền của nó thì xung quanh tầm khoảng 2 năm thôi, nó không có được lâu. Còn quý anh chị đang muốn có một công nghệ nó tối ưu hơn thì bên Khanh giới thiệu cho nhà mình công nghệ phủ trên máy ly tâm. Phủ trên máy ly tâm nó sẽ chịu được những cái đinh lên đến 6 ly và độ bền nó bằng tuổi thọ của vỏ xe luôn. Chúng ta sẽ không cần phải rút đinh ra khi mà có những cái đinh đâm vào, nó sẽ tự bọc kín cái đinh lại. Và khi chúng ta rút những cái đinh ra thì nó sẽ tự liền lại và chúng ta không cần phải vá. Đây là ưu điểm lớn nhất của công nghệ phủ chống đinh bằng lớp cao su dẻo nha. Và sau khi làm xong thì bên Khanh sẽ có là lớp xốp tiêu âm phía trong lòng vỏ để dán vào, tặng cho nhà mình, giảm cái độ ồn của vỏ xe khi chúng ta di chuyển những chiếc MPV. Những chiếc MPV mà dùng để chở gia đình thì cần phải sự êm ái thì lớp xốp tiêu âm là một sự lựa chọn không thể nào bỏ qua được. Cái này bên Khanh tặng hoàn toàn miễn phí nha, khi chúng ta làm phủ chống đinh bằng lớp cao su dẻo. Rồi, bây giờ đi vào chi tiết của cái chiếc xe này, hệ thống treo thì Khanh chia sẻ với nhà mình nó có gì hay và cứng cáp hơn so với Carnival ở điểm nào. Volkswagen là một thương hiệu đến từ Đức thì nó sở hữu Audi, nó sở hữu Porsche và Volkswagen nó cũng mang trong mình những cái tính chất của xe Đức, đó là cứng, vững, chắc chắn. Đó, tuy là cái chiếc xe này là chiếc xe dành riêng cho thị trường Trung Quốc đó, nhưng nó lại có những cái đặc tính của những chiếc xe đến từ châu Âu đó. Và người Trung Quốc thì họ là thị trường rất là lớn của thế giới thì họ chọn một chiếc xe cũng không phải là sản phẩm kém đâu quý anh chị. Thị trường họ rất là lớn, lớn hơn nhiều ở nhiều quốc gia cộng lại, tại vì họ là đất nước tỷ dân mà. Rồi, đây là ở phần chân sau hệ thống treo của chiếc Veloren này. Thì nếu quý anh chị sử dụng MPV đến từ Kia là Carnival, Sedona thì chúng ta sẽ bị thường ở cạ gầm nè, cái xe nó hay bị lắc nè, rồi phụt yếu nè. Đó là những cái mà quý anh chị không thích ở chiếc Kia Carnival. Nhưng ở Veloren thì điều này nó được khắc phục hoàn toàn. Còn chúng ta đi mẹt V thì nó lại quá cứng ở cái phần treo. Ở phần treo sau thì nó được treo là treo độc lập nha. Rồi, hệ dẫn động cầu trước thôi, cầu sau thì nó không có trục truyền động. Đối với các MPV thì đa số là chỉ dẫn động cầu trước thôi. Rồi, đây là cây phụt của nó nè. Đó. Thì Khanh nghĩ cây phụt này ở mức độ vừa phải thôi, chứ nó cũng không phải là quá to. Đây là các chi tiết ở trên phụt nè. Đó, cái phụt này ở mức độ vừa phải thôi. Khanh nghĩ là cây phụt nó phải to hơn một tí thì nó sẽ êm hơn. Mình có thể là nâng cấp thêm. Rồi, lò xo chịu lực nè. Rồi, bệ càng A nè. Ở trong bệ càng A thì nó sẽ có thêm routine nè. Đó, routine cân bằng nè. Rồi một cái cảm biến độ cao. Ở phía trên đây thì nó sẽ có thêm một cái càng phía trên nữa. Đây là càng phía trên nè ha, càng phía trên. Rồi chúng ta sẽ có một cái càng ở đây nữa, bắt vô cái bệ Mayer bằng nhôm, hoàn toàn nhôm khối luôn nha. Rồi trên tay, ngay vị trí tay của Khanh đây là cụm phanh tay điện tử nha. Đó, thì khi mà chúng ta đậu lại, phanh kêu cái ét một cái là nó, đây là vị trí này nè. Đó. Thì quý anh chị lưu ý, ở những mùa mưa thì ở những cái hệ bốn phanh mềm, bốn phanh tiêu chuẩn của những xe này thì nó không phải là hệ ceramic đâu. Thành ra là chúng ta đậu xe thì không kéo phanh tay điện tử ở mặt phẳng. Nếu không là phanh tay điện tử nó kẹp vô, kẹp đĩa phanh vô, kẹp bốn phanh vô đĩa thì nó dính luôn nếu chúng ta để nhiều ngày. Rồi, bây giờ chúng ta coi một tí ở phần treo. Đây, Khanh mở camera cho nhà mình coi nè. Đó, phần gầm Veloren, một trong những chiếc xe khá hay. Ok.
Rồi, đây là cửa lùa hết nha, nó là cửa lùa điện hai bên luôn. Option thì miên man rồi, không kể. Dạ, những chiếc xe thiên về gia đình. Rồi, ở đây là hệ thống treo trước. Thì ở xe Volkswagen đa số nó đều là treo MacPherson. Ít có chiếc nào mà gọi là treo cà kép, bởi vì đây là thương hiệu rẻ tiền của Audi. Nó không thể nào dành cái phần treo của Audi cho những chiếc xe này được. Chung hệ khung thôi, chung hệ khung, hệ máy, nhưng mà hộp số nó thiết kế lại khác. Đó, máy thì nó giảm công suất lại, chân nó sẽ giảm lại để nó định vị sản phẩm, định vị thương hiệu. Rồi, đây là hệ thống phanh. Phanh trước thì nó sẽ có lỗ thông gió ở ngay đĩa nha. Đây, lỗ thông gió của đĩa nè. Phanh trước thì luôn luôn to hơn phanh sau, bởi vì nó chịu lực nhiều hơn. Rồi, đây là thước lái nè. Đó, thước lái của chúng ta. Rồi, thì hệ thống treo trước là MacPherson, nó bao gồm có một cái lò xo, một cái ti phục chắn giữa, luôn luôn là như vậy. Rồi, một cái thanh routine cân bằng, thanh routine dọc ở phía trước. Rồi, đây là một trục truyền lực. Đây, trục truyền lực nè, ngay tay khanh nè, đó, nó truyền lực để vô bánh xe để nó quay. Rồi, phía dưới là bệ càng. Đây, phía dưới nó nè. Đây, chỗ này nè. Đó. Cũng càng A phía dưới thì nó chỉ là tay đòn thép thôi. Đó. Còn Audi thì mở ra là chân nhôm hoàn toàn. Đó. Còn phần gầm ở phía dưới của nó thì kính mít hết rồi. Đó. Đây, nhà mình coi lại cái thương hiệu ngay phục nè. Đây, các chi tiết có ngay thương hiệu phục này ha. Đây là một trong những chiếc xe rất là bề thế, to, và chúng ta đi nó khắc phục được cái điểm yếu của Kia Carnival, đó là lắc và mềm, rồi dễ bị cạ cái phần gầm. Rồi, một cái video nho nhỏ Khanh chia sẻ về hệ thống treo của Veloren, mong rằng nó hữu ích. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Xin chào và xin hẹn gặp lại.